Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món bánh ăn sáng vô cùng thơm ngon và đặc biệt. Cách làm thì đơn giản, nhưng mà thành phẩm thì rất là ngon. Lớp vỏ bên ngoài dẻo mềm, đặc biệt cách trộn nhân sao cho ăn bánh mà không bị ngán, càng ăn càng ghiền. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Để chuẩn bị phần nhân, mình cần có 50g đậu xanh cà. Sau khi vo thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Rửa lại một lần nữa cho sạch, cho đậu vào son. Thêm vào 80g khoai môn cắt nhỏ, 1/4 muỗng cà phê muối, 200ml nước. Và cuối cùng là 2 muỗng canh nước cốt dừa. Nước cốt dừa giúp cho phần nhân thơm ngon và đậm đà. Trộn đều hỗn hợp và bắt lên bếp, đậy nắp lại, nấu sôi. Khi nấu đậu xanh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý kẻo đậu tràn ra khỏi bếp. Khi đậu sôi, dỡ nắp ra, khuấy đều. Mình nấu cho tới khi phần đậu này mềm và phần nước rút hết. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra, khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Khi đậu đã cạn hết nước thì mình hạ lửa nhỏ, sên thêm khoảng vài phút nữa cho tới khi phần đậu này sọt lại. Đừng sên khô quá, nhân ăn không ngon. Sau đó tắt bếp và để cho đậu thật là nguội trước khi mình trộn nhân. Kế tiếp, bắt chảo lên bếp, đun nóng nửa muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho 25g tôm khô vào xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Tôm này sử dụng loại nhỏ sẽ ngon hơn là loại to. Thông thường làm bánh hấp, tôm khô Hana không có ngâm, chỉ cần rửa sạch qua nước lạnh. Sau đó mình để ráo, cho tôm lên xào. Làm như vậy, phần tôm sẽ thơm và ngon hơn, không bị tanh. Sau khi tôm có mùi thơm thì mình cho tôm ra ngoài chén. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng cho vào 2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Thịt heo thì Hana sử dụng 100g thịt xay. Mình cho thịt vào đảo đều. Sau đó nêm vào gia vị gồm có nửa muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê bột nêm. Vì tôm mình không có ngâm nên phần gia vị này rất là vừa ăn, không quá lạc cũng không bị mặn. Đảo đều lên, xào thêm khoảng 3 phút nữa thì tắt bếp, cho thịt ra ngoài tô để cho thật là nguội trước khi mình trộn nhân. Trong khi chờ nhân nguội thì mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Rây vào tô 300g bột nếp, để bánh mềm dẻo ngon hơn, mình sẽ đi lấy trùng bột, cho vào son 20g bột nếp, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn và 135ml nước, khuấy đều lên. Cho son bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa cho tới khi phần bột này sọt lại giống như bột ăn của em bé thì mình tắt bếp. Cho hết phần bột nếp nóng này vào tô bột nếp, trộn đều lên. Sau đó dùng tay chà sát cho phần bột này tơi ra. Nếu cô bác, anh chị và các bạn cảm thấy bột nóng, mình có thể dùng phới dẹp trộn trước, sau đó dùng tay chà bột sau.
Sau khi hỗn hợp bột khô và bột nước được hòa quyện với nhau, bây giờ mình mới cho từ từ 150ml nước ấm khoảng 50 độ C, nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Bột không quá khô cũng không quá ướt. Bột đạt là sau khi nhồi xong, lấy thử một viên bột ra ấn dẹp, bột không bị nứt là bột đạt. Đậy bột lại để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi trộn nhân. Phần thịt sau khi đã nguội xong thì cho hết phần đậu xanh và khoai môn vào. Tiếp theo là tôm khô. Để nhân thơm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 2 muỗng canh hành phi. Hành phi này Hana có chia sẻ rồi, cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo theo đường link để phía dưới phần mô tả. 20g hành lá cắt nhỏ, trộn đều. Nếu cô bác anh chị và các bạn mình ăn cay thì có thể thêm 1 muỗng cà phê tiêu đập dập vào, nhân sẽ thơm ngon hơn. Đừng thêm tiêu xay, ăn không ngon. Với công thức này, mình sẽ làm khoảng 13 cái bánh. Vì vậy, phần nhân này mình sẽ chia làm 13 phần. Mỗi phần Hana cân được khoảng 33g. Xong phần nhân thì mình cho một ít dầu ăn chống dính ra bàn. Sau đó cho khối bột lên nhồi sơ lại giúp cho bột được mịn hơn. Và lăn dài khối bột, chia bột làm 13 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 43g. Bột nào chưa làm tới thì mình lấy khăn che lại để tránh bột bị khô. Lấy từng viên bột ra, lăn dài gấp lại khoảng 3 tới 4 lần. Bột bây giờ vẫn còn bị nứt, nhưng mà không sao, chỉ cần cô bác anh chị và các bạn lăn và gập lại vài lần là phần bột này sẽ dẻo mịn. Sau đó vo tròn viên bột lại. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Viên bột nào vo tròn trước thì cô bác anh chị và các bạn lấy ra bọc nhân trước. Sau khi bọc nhân xong, mình dùng tay ép sát cho phần nhân và phần bột lại với nhau. Làm như vậy một chút mình hấp bánh không bị phù. Bánh này cô bác anh chị và các bạn có thể tạo hình tùy theo ý thích, hoặc làm giống như của Hana cũng được. Và nhớ dùng một ít dầu ăn áo bên ngoài để chống dính. Mình có thể dùng lá chuối, giấy nến hoặc là miếng giấy hấp để lót bánh phía dưới. Trong khi làm bột thì cô bác anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi.
Khi nước sôi thì cho sửng bánh lên hấp ở lửa vừa, khoảng 18 phút là bánh chín. Trong thời gian 18 phút, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp xả hơi khoảng 2-3 lần, giúp cho bánh không bị biến dạng và mặt bánh luôn bóng đẹp. Sau 18 phút mình sẽ dỡ nắp ra, quét một ít dầu ăn chống dính lên mặt bánh để tránh bánh bị khô. Bánh này ăn nóng hay ăn nguội cũng rất là ngon. Phần bột bánh thì vô cùng mềm dẻo, phần nhân thì rất là đậm đà vừa ăn, không cần phải chấm thêm bất cứ phần nước chấm nào khác. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn có thêm một món ăn sáng cho gia đình của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.